Vào những năm 2000 tại Hàn Quốc có một băng đảng rất nổi tiếng với biệt tài phá án. Cảnh sát lúc bấy giờ đã ăn dơ với những người có tiền có quyền để chèn ép người dân vô tội. Anh chàng này đã đứng lên mở ra tổ chức có tên là Chó Điên để thay trời hành đạo. Vụ án đầu tiên mà họ phá chính là vụ án tòa nhà cao tầng ở Seoul. Tòa nhà cao tầng đột nhiên rung lắc dữ dội khiến ai nấy có mặt đều tỏ ra hoảng sợ. Mọi người trong tòa nhà nhận thấy điều bất thường thì chạy hùng hục ra ngoài. Chỉ có cậu bé này còn chưa biết gì nên đã chạy vào nhặt mẩu đồ chơi đã bỏ quên. Bà mẹ hốt hoảng chạy theo giải cứu hai mẹ con bất đắc dĩ nằm trong đống đổ nát. Cậu con trai được mẹ mình ôm chặt vào lòng nên bình an vô sự, không bị thương gì nghiêm trọng cả. Nhưng người mẹ lại không được may mắn như vậy, bà đã trở thành người thực vật. Nam chính thấy cậu bé đến giờ không có ai chăm sóc thì cảm thấy tội. Anh mua quà đến thăm thằng nhỏ rồi còn ngồi cạnh an ủi nó. Anh hứa với cậu bé rằng mình sẽ sớm tìm ra hung thủ rồi bắt chúng phải chịu tội. Nguyên nhân của vụ sập này chính là do lõi công trình bị rút vốn. Mà người làm hết thảy những chuyện ấy không ai khác chính là tên chủ thầu. Căn nhà sập đổ đã gây ra rất nhiều hệ lụy, bao nhiêu người qua đời vô tội. Hắn còn cả gan quỵt tiền của nạn nhân đóng bảo hiểm. Người dân trong tòa nhà đến 90% là đều sử dụng bảo hiểm nên chúng ngang nhiên lộng hành. Thế là một đội thám tử tư chuyên hành hiệp túm đầu lũ tội phạm được nam chính thành lập với tên gọi Chó Điên. Thành viên của quán gồm có Harry, cả tên đầu bạc hám gái, và anh tóc vàng này chuyên làm những công việc liên quan đến máy tính. Nhóm của anh chuyên săn bắt tội phạm tham nhũng bảo hiểm. Mở màn là cô Harry nóng bỏng tới tìm bác sĩ quyến rũ ông ta. Sau một hồi dỗ ngon dỗ ngọt thì ông bác sĩ cũng đưa cô đến phòng hồi sức. Cô làm như vậy là để câu giờ cho tên đầu bạc đánh cắp dữ liệu mật. Mọi chuyện đang diễn ra thuận lợi, đột nhiên tiếng còi xe cảnh sát vang lên khiến cả đám nháo nhào. Bọn họ phải rời đi ngay, không có cảnh sát mà ập vào là rách việc. Vừa hay lúc này tên đầu bạc cũng đã đánh cắp xong dữ liệu, chỉ đợi Harry tới là chuồn. Cảnh sát đuổi liền theo phía sau nhưng với tài lạng lách của cô thì đám người đó cũng chỉ biết hít bụi mà thôi. Chỉ sau vài cái đánh vô lăng đám người đã bị bỏ lại phía sau. Tên đầu bạc nhìn Harry cười thì đắc ý, nhưng anh đây bạc ngồi trong xe cũng trở nên quay cuồng. Bọn họ đã có tài liệu mật, nam chính ngang nhiên đi tới tìm tên Lee. Theo điều tra hắn chính là kẻ đã gây ra vụ sập ra để rồi ăn hối lộ tiền bảo hiểm. Toàn cảnh hắn tận hưởng cuộc sống đã bị Harry đến và quay lại toàn bộ. Bằng chứng vật chứng đầy đủ, tên lừa đảo không có lý gì lại không bị đẩy vào tù cả. Tổ điều tra sau khi thấy công việc của mình bị nhóm Chó Điên cướp mất thì tức lắm. Anh ta tìm đến chỗ nam chính đang ăn mừng chửi cho một trận. Chửi nam chính chưa đã, hắn còn chửi cả vợ con anh thậm tệ. Tên đầu bạc không nhìn được nữa, anh ta đứng dậy túm cổ tên này đẩy một mạch ra ngoài. Sau khi ăn xong, nam chính bị thu hút bởi hai bố con đang đứng bên đường với tấm bảng. Hai người chính là nạn nhân của vụ sập tòa nhà lúc trước. Cậu bé bị thương trên mặt ngồi ở lề đường cùng bố trông rất đáng thương. Nhìn thấy hai cha con như vậy, anh không lỡ rời đi nên đã quay lại điều tra sự cố. Anh đã tìm được chủ của tòa nhà và ra lệnh cho đàn em nhanh chóng ra tay. Tên đầu bạc chính là người ra tay đầu tiên, anh gắn định vị vào dưới xe của chủ thầu. Nam chính theo đó lần tới nhà để hỏi thăm bố và mẹ của hắn. Nữ nhân viên mặc áo trắng đang loanh quanh đầu bạc đã dở thói dê sồm. Cô gái thấy sợ quá liền bỏ thẳng ra ngoài mà không dám quay đầu lại phát nào. Anh lần sờ đứng cạnh bình nước rồi gắn thiết bị nghe lén vào đó. Harry chân dài trèo lên bàn rồi với tay lên trần nhà gắn thiết bị nghe lén vào đó. Trùng hợp hành động này của cô đã bị tên đeo kính đứng bên ngoài nhìn thấy. Anh ta chạy vào định dằn mặt nhưng cô lại nói rằng bên dưới có rán nên mình mới nhảy lên đây. Ai mà ngờ rằng cu cậu này cũng sợ rán, hắn ta nhảy tót lên bàn. Vậy là kế hoạch đã thành công suôn sẻ, chỉ cần xem được bí mật trong hộp đen có mặt ở hiện trường hôm đó. Nếu thế những sự thật về vụ án ngày hôm đó sẽ được phanh phui. Nhưng việc quan trọng như này cần sự phối hợp của cả phía cảnh sát. Bạn cũ của nam chính là cảnh sát nhưng khi anh gọi cho bạn lại ca thấy nghe máy. Lại đến tay Harry đây, cô giở trò mới lột áo hớ hênh giữa sảnh tòa nhà. Trưởng phòng do bị ép vào đường cùng không còn cách nào khác chỉ đành đồng ý. Nam chính đi tới một nơi khác để hỏi thăm thêm về người thiết kế công trình tòa nhà. Nhưng đen cho anh là đã có người hớt tay trên tên tiến sĩ trẻ đã đến trước anh một bước. Hai bên thi nhau hỏi không má nào chịu thua má nào. Tên tiến sĩ trẻ thì đứng về phía chủ thầu tòa nhà, còn nam chính cứ cố gắng hỏi sự thật, thế là cãi nhau. Chỉ khi ấy nạn nhân của vụ thảm họa đó mới được trả tiền bảo hiểm đúng hạn. Tiến sĩ thiết kế nhà xác nhận rằng bản thiết kế của mình chẳng có vấn đề gì cả. Nếu không phải lỗi của bản thiết kế, anh chắc chắn là do lỗi của khâu công trình. Anh đến công trường quan sát thì thấy sắt đã rỉ hết. Tất cả vật liệu xây dựng ở hiện trường cũng không đạt tiêu chuẩn mà đã được đưa vào sử dụng. Nhưng anh còn chưa kịp chụp ảnh lại một đám côn đồ đã tiến tới. Bọn này đụng nhầm người rồi, anh đây từng ăn cơm nhà nước. Mấy chú mà cứ vô tình đụng vào anh xem có yên ổn được không nào. Chúng vừa xích lại gần đã bị anh đánh cho tơi tả hoa lá cảnh. Anh đã cứu được một người thi công đang bị thương ở mặt. Ông chú cảm thấy biết ơn nên đã cho anh biết một số thông tin vô cùng hữu ích. Tiến sĩ trẻ Minju vẫn bênh tên chủ thầu chằm chặp anh dùng những lập luận sắc bén để lập luận. Nam chính nghe được tin đó thì bực mình lắm, anh đành phải dùng một dao kèo khác. Điều kiện là nếu như anh thắng, đối phương phải giao ra toàn bộ bằng chứng bẩn của tên chủ thầu. Dĩ nhiên cũng có hình phạt, nếu như anh thua thì cả văn phòng này sẽ là của anh tiến sĩ. Tóc vàng chăm chú làm việc một hồi quan sát từ camera, anh phát hiện điều bất thường.
Tòa nhà đã có sự rung lắc từ trước đó bởi vì tấm biển quảng cáo chắc vậy mà cũng lung lay nữa. Minju nghe anh tóc vàng nói như vậy nhưng vẫn cười tự mãn, hắn chẳng sợ một chút nào. Cậu ta đưa cả đám người ra ngoài, sau đó chuẩn bị một bể nước cao hơn đầu người. Trước mặt bể nước là một nhóm đang múa ba lê. Chẳng hiểu hắn ta đang tính làm gì mà chỉ vài phút sau bể cá đột nhiên rung lắc dữ dội. Còn chưa kịp bình tĩnh lại thì nó đã vỡ vụn khiến ai nấy đều giật mình. Minju chứng minh đây chính là cộng hưởng do nhóm người nhảy xung quanh nó. Bởi vì hôm ấy trong tòa nhà có một đám người múa may quay cuồng còn đông hơn thế này. Thậm chí những bàn ăn trong tòa nhà còn rung chứ nói gì là biển quảng cáo. Thấy mọi người chưa bị thuyết phục, anh còn lấy ra một tấm ảnh. Phía tòa nhà bị sập chính là vị trí mà nhóm vũ công nhảy múa. Điều đó chứng minh chuyện này chẳng liên quan gì đến chủ thầu cả. Nam chính nhất thời không biết giải thích chuyện này sao nên phải chịu thua. Tuy nhiên bạn thân làm cảnh sát đã liên lạc cho nam chính. Tên tiến sĩ trẻ Minju đã phản bội sếp của hắn ta. Tất cả quỹ đen đã chảy vào túi của hắn, tên chủ thầu chẳng được một cách bạc nào lại còn bị phản bội. Sau đó cậu còn không quên đem trả lại bảo hiểm cho từng nạn nhân. Vậy là giao kèo lúc trước Minju đã thắng nam chính, thế là cậu đã chuyển tới tòa nhà của anh ở luôn. Chưa dừng lại ở đó, cậu còn tiếp tục giao kèo mới. Lần này món cược chính là gia đình. Đột nhiên ánh mắt nam chính có chút gượng buồn. Hóa ra vợ và con trai anh không may đã mất trong vụ tai nạn máy bay. Thậm chí anh còn chưa mua nổi đôi giày cho con trai, đến khi đáp ứng được thì cậu cũng đã rời xa thế gian. Ngay cả lúc nhận xác gia đình anh cũng không đủ dũng cảm bước vào. Nhìn vào thi thể vợ con nằm yên bất động, anh không kìm được đau đớn mà nắm tay họ khóc òa lên. Đáng lẽ ra nam chính cũng lên chuyến bay này. Tuy nhiên vì bận việc nên anh đã phải mua vé cho chuyến sau. Sở dĩ vụ án lừa đảo bảo hiểm rất lớn có liên quan tới một tên hại người hàng loạt. Hắn ta lợi dụng tình yêu dụ dỗ phụ nữ đến với mình rồi thuyết phục mua bảo hiểm. Trong đó ghi rõ người thụ hưởng là mình, đặc biệt là sau đó họ đều qua đời bởi tai nạn. Trước lúc bay, chủ tịch tập đoàn Tê Giang còn đòi gặp nam chính, rồi cho anh một số tiền lớn lo cho vợ con, đây là phần thưởng cho nhiều thành tích xuất sắc. Nhận xong anh đã tìm tới tiệm giày mua một đôi cho cậu ấm nhà mình. Cùng lúc đó lính mới đột nhiên hành động. Cô Haji bực bội bởi kẹt xe cũng bất chấp đi ngược chiều đuổi theo tiếp viện cho lính mới. Hóa ra cậu đã phát hiện ra hung thủ, lúc này hắn chuẩn bị bỏ thuốc vào nước để trừ khử người yêu của mình. Cơ mà định hành động thì hắn đã nhận ra sự hiện diện của lính mới. Thế là đã dụ cậu lên một con đèo rồi bất ngờ phanh xe, lại cố tình nghiêng qua bên phía cô người yêu để lính mới đâm mạnh vào, ngụy tạo hoàn hảo một tai nạn cho cô. Sau đó cả nhóm cũng đưa cậu vào bệnh viện, may thay cuộc phẫu thuật thành công khiến họ thở phào nhẹ nhõm. Nhìn vợ lính mới không trả nổi viện phí, nam chính đã tiến tới thanh toán hết, còn tốt bụng cho cô một chút tiền sinh hoạt. Vừa làm được một điều đúng đắn nhưng anh đâu biết vợ con mình đang gặp nguy hiểm. Chỉ thấy cơ phó ung dung uống thuốc an thần, sau đó dốc thẳng máy bay xuống dưới. Cơ trưởng thấy thế hốt hoảng ngăn cản, cơ mà đã bị anh dùng bình cứu hỏa đánh ngất. Máy bay cứ thế đâm thẳng xuống đường băng, rồi cơ phó cũng nhắm mắt lại thả lỏng để nó hoàn toàn vỡ vụ nổ tung. Nam chính nhận được tin cũng bắt đầu trở nên ngơ ngác. Bất giác đau khổ hét lớn, giám đốc bảo hiểm nhân thọ Hong Do trên xe bắt đầu cảm thấy tội lỗi, bởi đã tư vấn cho vợ con nam chính tham gia chuyến bay vừa rồi. Mặc dù ban điều hành đã cúi đầu xin lỗi nhưng nhìn qua thái độ thì chẳng thấy có chút thành khẩn nào. Nhìn thi thể lạnh lẽo của gia đình, anh chỉ biết oán trách bản thân không thể làm được gì cho mẹ con họ. Sau cùng anh đành phải tổ chức tang lễ, tổ trưởng tổ cảnh sát cho cũng tới chia buồn. Bên cạnh đó chủ tịch bảo hiểm nhân thọ cũng tới. Nhìn khuôn mặt lạnh băng tiễn gia đình, không ai khỏi đau buồn rơi nước mắt. Sau vụ đó anh đã thay đổi, từ chối sự giúp đỡ của đồng nghiệp, một mình ngồi khóc ở trên đường mà nhớ lại những ký ức tươi đẹp. Sau chuyện đó anh rơi vào trầm cảm một tháng trời, cho tới khi vụ án của lính mới được báo, nam chính mới hốt hoảng tiến tới. Nhưng lúc này mọi chuyện đã quá muộn, vợ đã làm đám tang cho cậu ấy. Thấy vậy anh tức giận tìm tới tóc vàng nhờ cậu tìm ra nơi ở của hung thủ, rồi ra lệnh cho đầu bạc cử người chặn đầu, tạo cơ hội cho nam chính lao tới tức giận muốn báo thù cho lính mới. May thay cảnh sát đã tiến tới ngăn cản, thấy đại ca phải khổ sở như thế, đầu bạc cũng lao tới bồi cho hắn vài đấm, thế là hai người đã bị tống vào trại giam. May mà Harry tới bảo lãnh mới miễn cưỡng đưa được họ ra ngoài. Cùng lúc này TV cũng đưa tin rằng cơ phó bởi mắc bệnh trầm cảm nên đã gây ra tai nạn đáng tiếc cho máy bay. Sau khi ra khỏi trại, nam chính đã tìm tới chủ tịch rồi mạnh dạn xin nghỉ việc, bởi lẽ anh cho rằng cơ phó làm như vậy là để em trai được hưởng bảo hiểm. Thế mà ngay lúc này cậu em đó lại đang đứng trước mặt anh. Nghe xong anh đã tức giận dí mạnh cậu lên tường, trong cơn tức giận định cho cậu nín thở luôn. Thì những bằng chứng của cả nhóm bỗng xuất hiện trên màn hình. Để bảo toàn cho họ không vào tù, anh đành phải thả cậu ra. Cùng lúc này Minju cũng gửi đi bằng chứng trao tận tay cho cảnh sát. Thế là cả nhóm đã ba chân bốn cẳng tiến tới địa điểm phá hỏng kế hoạch. Đầu tiên là Harry giả làm cảnh sát dễ dàng lấy đi món hàng. Tiếp theo tóc vàng cố tình để bị ánh nắng chiếu vào khiến căn bệnh dị ứng mặt trời phát tác, rồi tìm đến bệnh viện lụm đi món hàng thứ hai. Bên này nam chính cũng tới công ty cũ thành công lấy chiếc cuối cùng rồi tức giận dẫm nát nó. Trở về căn cứ họ lập tức tìm thiết bị nghe lén khắp nơi. Nam chính cũng tò mò tại sao cậu em Minju lại tìm tới mình. Harry thấy sếp buồn nên cũng dẫn anh đi nhậu xả xì chết ngày. Hôm sau Harry đã theo dõi Minju đuổi mãi mới tới một nhà thờ. Ai ngờ cô lại bị phát hiện, hóa ra đây chỉ là mồi dụ tạo khoảng trống.
cho nhóm nam chính đột nhập vào phòng Minju, tuy nhiên cậu cũng đã biết được bên này. Nam chính dường như nhận ra gì đó nên đã ra lệnh cho Harry lái xe cầm chân Minju thêm chút nữa. Trong khoảnh khắc đó, tóc vàng đã làm trò che đi tầm nhìn của cậu. Quả nhiên nam chính đã tìm được căn mật thất, nơi này chứa đựng vô số tờ báo nói về chuyến bay gặp tai nạn năm đó. Nỗi đau mất vợ con khiến anh trở nên suy sụp. Minju trở về cũng bất ngờ, vì nam chính đã tới được tận đây, đồng thời nhận ra cô Eunju, người có liên quan tới tai nạn chuyến bay, đã cùng Minju gặp nhau tại nhà thờ. Xong việc, anh lạnh lùng rời đi rồi họp bàn kế hoạch với cả nhóm cùng. Lúc đó chủ tịch đang tổ chức sinh nhật cho con gái. Xong việc, họ còn tới gặp cả viện trưởng công tố chúc mừng đôi ba câu rồi tận tình đưa ông ta về. Quả nhiên thế lực của họ không phải chỗ để người thường có thể động đến. Junki nhân cơ hội tiến tới tán tỉnh con gái chủ tịch, thì nam chính bỗng gọi đến bởi thích anh nên cô đã nhanh chóng rời đi. Dưới sự nhờ vả của anh, cô đã đưa hết bảo hiểm mật liên quan đến chồng cô do người được cho là qua đời trên ô tô, nhưng bị đội chó điên nghi ngờ đây là vụ dàn dựng. Sở dĩ nếu cố ý qua đời thì người thân sẽ không nhận được tiền bảo hiểm nên nam chính đã hành hiệp cứu giúp. Nhìn người thân đang mang thai của nạn nhân, tâm trạng anh rất khó tả. Thế là nam chính đã tìm tới trưởng ban do nhờ anh cung cấp thông tin về vụ án. Sau đó anh dẫn theo tóc vàng tìm đến giáo sư chuyên về chữa cháy. Tại đây ông đã khẳng định rằng nguyên nhân vụ cháy ô tô là do chiếc bật lửa phát nổ. Quay đi quay lại video, nam chính đột nhiên phát hiện điểm khác thường, rằng nạn nhân đã co giật trước khi tai nạn xảy ra. Đây là dấu hiệu của bệnh La Forza, căn bệnh động kinh do ánh sáng bất chợt. Cùng lúc đó, cảnh sát do đã liên lạc cho nam chính, báo rằng Eunjo đang ở trụ sở vì mắc tội hành hung người khác. Hóa ra người bị đánh là hung thủ vụ án, nhưng cảnh sát không thể làm gì biết được sự việc. Nam chính đã tới bảo lãnh cô ra ngoài. Tuy nhiên sau khi ra ngoài, cô lại bị ai đó theo dõi. Rồi ít phút sau, bệnh viện liên lạc cho anh rằng Eunjo vừa được đưa vào bệnh viện. May thay, ca phẫu thuật thành công nên ai nấy đều thở phào nhẹ nhõm. Trước khi xảy ra sự cố, cô cũng để lại tin nhắn thoại cho nam chính, rằng laptop của người chồng trong đó chứa thông tin về phương thức điều trị bệnh La Forza. Hung thủ cũng nhắm tới đó nên mới trừ khử chồng cô. Cơ mà khi nam chính tới nơi, Minju đã tới trước một bước. Thấy vậy, anh cũng tặng cho cậu một đấm vì cho rằng Minju đã giấu laptop đi. Rồi tìm tới cảnh sát do xin tài liệu về cô Eunjo, sau đó lên đường tới một cô nhi viện. Tuy nhiên Minju đã tới trước một bước, quan sát bức hình trên tường, cậu bất giác liên tưởng tới từng người. Nam chính theo sau cũng phát hiện bức ảnh đó, cơ mà Minju đã rời đi từ đời nào rồi. Tại đây y tá cũng nói rằng cậu ta vừa tìm tung tích của Mi-jan, một người phụ nữ được công bố là đã qua đời. Nghe xong nam chính trở nên khó hiểu, sau đó lập tức trở về nhà, lục lại tài liệu về vụ tai nạn máy bay năm xưa rồi tới điều tra cùng mọi người. Có được chút manh mối, đầu bạc cùng Harry đã tới trước nhà Eunjo, dùng mỹ nhân kế dụ hàng xóm xin cho xem hộp đen ô tô tối đó. Quả nhiên người trong video chính là nghi phạm của vụ án, hiện đang làm giáo sư tại bệnh viện. Thế là đầu bạc đã giả làm lao công, còn tóc vàng đã tạo hộ chiếu giả cho Minju, biến anh trở thành tiến sĩ người Đức rồi xin vào làm việc tại bệnh viện. Harry cũng lẻn vào từ sau cốp xe. Kế hoạch của họ thành công hơn mong đợi, không ai nhận ra sự hiện diện cả. Cùng lúc đó, Junki, con trai chủ tịch hãng hàng không, đã rủ Hongjo đi hẹn hò. Nhận thấy trên xe có tài liệu mật nên cô đã đồng ý đi nhậu rồi chuốc cho hắn ta say khướt. Sau đó lụng luôn tài liệu đó đem về trách móc bố mình tại sao lại đưa thông tin tập đoàn cho một tên như hắn. Tuy nhiên chủ tịch lại bình tĩnh bảo cô về đọc đi. Quả thực cô phát hiện ra nam chính lại đang nhờ mình tìm tung tích của Mi-jan, một người phụ nữ đã qua đời. Sáng hôm sau, bằng cái mồm leo lẻo của mình, Minju đã khiến đồng nghiệp nữ phải tụ tập nói ra lịch làm việc của giáo sư. Sau đó đầu bạc đã tìm mua một con chuột lén đưa cho Minju để anh thả vào trong phòng thí nghiệm, rồi bảo rằng nó mang theo virus, khiến cả đám nhân viên tá hỏa lên. Cậu cũng nhập vai hoảng sợ như thật. Đợi họ rời đi hết, đầu bạc đã tới thu dọn hiện trường. Còn Harry men theo đường ống đột nhập vào phòng của giáo sư, rồi sao lưu thông tin về căn cứ vòng cổ của cô chính là thiết bị camera cho phép gửi hình ảnh cho tóc vàng. Tuy nhiên giáo sư đã nhận ra nguy hiểm nên đã gấp rút quay về xem xét. Thế là Minju chỉ đành câu giờ bằng cách hỏi vài câu hóc búa với hắn. Cơ mà lúc rời đi, hắn đã lén chụp trộm một bức ảnh của cậu. Trong lúc đó đầu bạc đã bắt xong chuột, Harry cũng sao lưu thành công. Quay lại căn cứ, tóc vàng đã bẻ khóa thành công, tìm ra chứng cứ phạm tội của giáo sư. Tuy nhiên lượng lớn virus bắt đầu công kích khiến toàn bộ hệ thống đều bị ngắt kết nối. Thế là họ chỉ đành ra quán ăn mượn máy tính bà chủ tiến hành làm lại từ đầu. Với thiên phú của mình, tóc vàng rất nhanh phá khóa thành công. Lần theo thông tin có trong tài liệu, họ đã dễ dàng tái hiện lại phương thức gây án của giáo sư. Điều đó đồng nghĩa với việc nạn nhân không hề làm liều mà là bị ai đó hại. Quả nhiên sau đó TV đưa tin hắn ta đã bị bắt lại. Dĩ nhiên là nam chính đã gửi đầy đủ bằng chứng cho cảnh sát. Ngay lúc này Minju lại tìm tới Eunjo nói rằng mình đã giúp bắt được hung thủ. Nghe vậy cô vui tới mức bật khóc. Giờ là lúc cô trả ơn, hãy nói về địa chỉ của Mi-jan, người tư vấn bảo hiểm cho cơ phó Bungju, anh trai của Minju. Cùng lúc đó nam chính lần theo manh mối cũng tìm ra hình ảnh cô Mi-jan, quả nhiên cô thực sự còn sống. Tuy nhiên bọn xấu xa cũng biết được tin này. Đến đây anh đã gọi điện cho Mi-jan lạnh lùng bảo rằng gia đình tôi đã qua đời. Vậy mà cô vẫn sống hạnh phúc sao? Nghe xong cô liền cúp máy. Bên này Minju không moi được địa chỉ Mi-jan nên đã lớn tiếng quát mắng Eunjo. Điều đó cũng khiến cho cô lên cơn động kinh, sợ rằng bị phát hiện cậu đã rời đi trước.
Lúc này tập đoàn bảo hiểm Tê Giang cũng nhận được video tương tự. Chủ tịch biết chuyện đã trách móc Hong Do bởi cứ giao tài liệu mật cho nam chính. Cùng lúc đó, giám đốc hãng hàng không Jun Ki cũng mua chuộc người hãm hại Mi Jan, bởi nếu cô là nhân chứng duy nhất liên quan đến vụ tai nạn chuyến bay. Biết tin, tóc vàng đã định vị ra bốt điện thoại gần nhất mà Mi Jan đã liên lạc cho nam chính. Tại đó anh bỗng phát hiện ra dấu vân tay có thể vẫn còn trên điện thoại. Lý do là lúc hoảng hốt cô đã làm rơi bao tay, thế là Harry đã đem đồ nghề ra rồi đưa anh quét dấu. Trên đường rời khỏi đó, anh đã gặp một cậu bé ngồi xe đối diện. Nhớ lại con trai nam chính đã mỉm cười, nhưng không ngờ đó chính là chiếc xe của Mi Jan, người mà họ đang ngày đêm tìm kiếm. Xong việc giáo sư đã tìm gặp nam chính, kể rằng cấp dưới Park đã tới đây nhằm moi ra bằng chứng buộc tội nam chính. Mặc dù anh hành hiệp trượng nghĩa cơ mà những hành động của nhóm chó điên lại luôn đi ngược với pháp luật. Tại đây giáo sư đã lên tiếng bào chữa cho anh, sau đó giúp hai đồng nghiệp nối lại tình xưa. Nghe vậy nam chính cũng đồng ý hợp tác. Thêm vào đó, anh đã nhờ giáo sư xác nhận dấu vân tay có phải của Mi Jan không, sau đó quay về phá khóa phòng Minju. Tuy nhiên cậu ta đã bỏ trốn từ đời nào rồi, trước lúc đi còn tiện tay trộm luôn điện thoại đầu bạc, trong đó có chứa thông tin về địa chỉ Mi Jan. Lúc này nam chính đã gọi điện cảnh cáo rằng cậu không được làm bừa. Cùng lúc này Hong Jo đã nộp đơn từ chức bởi mọi việc trong công ty bố luôn luôn giấu cô. Tuy nhiên ông chỉ cho rằng đây là trò đùa của con gái nên đã không đồng ý. Bên này Harry lần theo định vị cuối cùng đã tìm ra điện thoại và SIM của Minju vứt đi. Kết nối lại các bốt điện thoại mà Mi Jan đã dùng, nam chính đột nhiên nhận ra điều gì đó. Lập tức cả nhóm tập trung tại ngôi làng liên tục dò hỏi Mi Jan khắp nơi. Có được thông tin từ chủ đất, họ đã tìm tới một căn phòng đáng nghi. Nhưng khi đột nhập vào thì bên trong lại chẳng còn ai, chỉ biết rằng có một kẻ thần bí từng tá túc. Đột nhiên Harry phát hiện trong máy quay có khuôn mặt của Minju, đồng nghĩa với việc cậu đang bị theo dõi. Nhìn kỹ hơn mới biết đó chính là Jin-soo, hung thủ của những vụ án liên hoàn, trong đó có cậu lính mới đáng thương. Nhận thấy tình hình không ổn, anh đã nhờ trưởng ban do định vị giúp chiếc xe của Jin-soo. Quả nhiên sau đó Mi Jan đã về nhà, Minju cũng bám theo. Càng nguy hiểm là tên Jin-soo cũng tới, dường như có âm mưu gì đó. Bên này Mi Jan và Minju chưa biết nguy hiểm nên vẫn bình tĩnh nói chuyện. Cậu liên tục trách móc tại sao dám tư vấn cho anh trai mình lên chuyến bay đó rồi giờ lại sống yên ổn tại nơi này. Cùng lúc đó Jin-soo cũng mò tới một gậy đánh Minju ngã ngửa, sau đó tiếp tục đe dọa Mi Jan. Chỉ thấy hắn đánh bầm dập hai người rồi đem nhốt ngoài xe ô tô, sau đó đổ xăng lên định tiêu hủy hoàn toàn hai cái xác. Trong tình thế nguy cấp, nam chính kịp thời xuất hiện, dùng mọi cách gọi Minju tỉnh dậy. Hết cách, anh chỉ đành phá vỡ cửa kính cứu cậu an toàn ra ngoài, tuy nhiên Mi Jan đã mãi chìm trong biển lửa. Sáng sớm hôm sau, Harry phụ trách đưa Minju tới bệnh viện. Nhìn cậu thanh niên liều lĩnh trước mắt, cô bỗng nảy sinh lòng thương xót. Sau đó nhóm nam chính đã quay lại hiện trường, nhưng hung thủ Jin-soo đã thu dọn sạch sẽ từ lâu. Quay lại bệnh viện, anh bất ngờ khi thấy con trai của Mi Jan giống với đứa trẻ mình gặp trên đường hôm trước. Định tiến lại bắt chuyện thì Unjo đã kéo anh ra ngoài kể hết toàn bộ thông tin mà cô biết. Hóa ra trước đây Bungju vẫn luôn tìm kiếm em trai mình. Đến khi tìm được Minju, anh đã cố níu lại tình nghĩa anh em. Những ký ức đó cũng dần trở về với cậu, khiến cậu bất giác tỉnh dậy. Sau đó hai người đã cùng nhau ra ngoài. Trở về căn cứ chó điên, nam chính đã nói ra hung thủ đánh cậu. Minju cũng nhận ra lúc ra tay hắn đã nói người thuê đã trả 1 tỷ cho mạng của Mi Jan. Mà trên đời này những nơi có thể chi tiền lớn như vậy chỉ có hãng hàng không JG hoặc tập đoàn bảo hiểm Tê Giang thôi. Nói đến đây cả nhóm bỗng trở nên căng thẳng. Bởi trước đây nam chính và Harry từng làm việc trong tập đoàn Tê Giang. Nhìn lại video phỏng vấn nhân chứng, họ đều khai chính Bungju là hung thủ tạo nên sự cố rơi máy bay. Điều đó khiến Minju trở nên tức giận. Cùng lúc đó giáo sư đã liên lạc cho nam chính, bảo rằng trong dấu răng của Mi Jan có vết máu của người khác, chứng tỏ trước khi bị hành hung cô đã cắn vào tay Jin-soo một phát. Nếu xét nghiệm ADN trùng với hắn có thể kết luận hắn là hung thủ. Ngay lúc này Minju cũng chuẩn bị hành động. Chỉ thấy anh đeo lên đồng hồ vỡ rồi giả vờ va vào xe của Hong Jo, sau đó nằng nặc đòi bảo hiểm chi trả. Thấy phía Hong Jo không có phản hồi, cậu lại một mạch lao tới hang cọp, tự khai mình là em trai của cơ phó Bungju. Sở dĩ trước lúc qua đời Mi Jan đã cố gắng nói ra sự thật rằng tập đoàn Tê Giang có liên quan tới tai nạn rơi máy bay. Thế là dưới sự uy hiếp của Minju, Hong Jo cuối cùng cũng đồng ý giao ra tài liệu. Tuy nhiên tổ trưởng Park cũng nhận ra bất ổn nên cũng đích thân lên chào hỏi. Nhưng tài nghệ của Minju rất cao, vậy là đã dễ dàng thoát khỏi đó. Cùng lúc đó tóc vàng đã định vị ra Jin-soo. Ngay sau đó họ đã ẩn danh gửi tin nhắn mồi nhử cho Minju, khiến cậu đi vào một căn hầm tối om. Dụ hung thủ ra mặt rồi cả nhóm bỗng nhiên xuất hiện, cứ tưởng phen này hắn bị tóm chắc rồi. Thì đột nhiên Jin-soo đã tự thú với cảnh sát, cả nhóm sau đó chỉ đành bất lực rời đi. Bên này Jun Ki nhận được tin đã ra lệnh cho cấp dưới là luật sư tới trừ khử Jin-soo luôn. Quả nhiên ngay lúc không ai để ý, ông đã lén vào nhà vệ sinh ngụy tạo một vụ án rồi ung dung rời đi mà không bị nghi ngờ. Ngay lúc cảnh sát phát hiện ra thì mọi chuyện đã quá trễ rồi, manh mối cuối cùng đã đứt đoạn. Thấy thế nam chính chỉ đành bất lực quay về căn cứ. Đột nhiên có ai đó nhắn tin cho nam chính và Miju, nơi cơ trưởng chuyến bay đó đang chữa trị. Ngay lập tức hai người đã kéo tới. Hóa ra tổ trưởng Park là người làm điều đó. Tại đây anh đã nói rằng cơ trưởng bị mê rượu từ 3 năm trước. Cơ mà tai nạn máy bay chỉ mới cách đây 2 năm, vậy là ông ta đã mắc bệnh từ trước khi máy bay cất cánh.
Điều đó đồng nghĩa với việc cơ phó Bung Du chưa chắc là nguyên nhân tai nạn. Đột nhiên cơ trưởng tỉnh dậy nhìn nhầm Min Du là Bung Du rồi nói rằng anh đã kéo tay lái lên. Bung Du đã cố gắng cứu lấy máy bay cơ mà. Biết được anh trai không phải là hung thủ, Min Du đã vui mừng đến phát khóc. Cùng lúc đó tại căn cứ chó điên, mọi người đã phát hiện ra tin nhắn của cơ phó vẫn luôn hàng ngày gửi cho em trai. Trong đó có tin cuối cùng là kết thúc chuyến bay họ sẽ cùng nhau đi du lịch nhé. Tuy nhiên khi lên máy bay anh đã nhận ra điều không hay. Các động cơ thân giữa đột nhiên bốc cháy. Bung Du đã liên lạc về trụ sở cầu cứu, đồng thời đánh thức cơ trưởng đang say rượu tỉnh dậy. Nhưng cuối cùng kết quả vẫn không thể cứu vãn. Sau sự việc đó nam chính cũng rơi vào trầm tư bởi vợ con anh đã mất không phải do tai nạn mà là bởi có sự sắp đặt từ trước. Ra về tổ trưởng Park cũng đòi cầm lái nhưng anh nằng nặc không cho. Rồi ngã quỵ xuống dưới buồn bã nhớ về những kỷ niệm đẹp với vợ. 2 năm trước anh đã hạnh phúc nhường nào vậy mà giờ đây trong tay chẳng còn gì. Harry và đầu bạc tiến tới cũng chỉ biết đứng từ xa dõi theo. Bấy giờ cơ trưởng cũng đã bị tâm thần nhớ lại ký ức của anh trai cậu đã phát tiết lên ông ta. Vừa ra ngoài Harry đã mạnh dạn cầm lái chở Min Du về nhà. Cùng lúc đó tổ trưởng Park cũng đưa cho nam chính tài liệu mật rằng có ai đó đã che giấu bệnh mê rượu của cơ trưởng để anh ta cầm lái máy bay 2 năm trước. Đột nhiên TV đưa tin trao giải vàng cho hãng hàng không Jihad. Chớ trêu thay, đây cũng chính là khởi nguồn cho vụ rơi máy bay lúc trước. Quả nhiên ngay lúc phóng viên vặn hỏi sâu, thái độ của Jun Ki trở nên điên rồ, sau đó hạ giọng xin lỗi rồi đuổi khéo. Bên này đã lâu không thấy nam chính quay lại. Harry đã tìm tới tận nhà kéo anh theo hành động đến phòng của Mizu, hai người hùng hổ lao vào định nói chuyện. Nhưng cậu ta đã hành động trước, tự vác mặt tới hang cọp trò chuyện với tổ trưởng Park nhằm dụ giám đốc Hong Jo tới. Khi đạt được mục đích cậu ta đã nói kháy vài câu rồi rời đi. Hong Jo nhận thấy tổ trưởng như đang giấu chuyện gì nên cũng lên tiếng trách móc. Cùng lúc đó trưởng ban Do cũng tìm tới bảo vệ ca trực đêm mà Jin-su bị hại tại sở cảnh sát. Có được chút thông tin, đầu bạc và tóc vàng đã tới quán ăn gần đó mong rằng có thể xin xem nhờ camera ngoài cửa. Sở dĩ quán ăn đối diện sở nên có thể quan sát ai ra vào đêm Jin-su qua đời. Tuy nhiên bà chủ có vẻ không hợp tác cho lắm. Bên này nam chính tìm gặp Mizu bàn về kế hoạch sắp tới, cả hai bây giờ đã có chung một kẻ thù. Tại đây cậu cũng nói rằng bản gốc hồ sơ bảo hiểm chuyến bay tai nạn đang nằm tại tập đoàn Tê Giang. Chưa kịp nói xong tổ trưởng Park đã gọi điện tới, hóa ra cơ trưởng đã lên cơn động kinh. Nguyên nhân là bởi xem phóng sự trên TV bật thời sự lên mới biết vụ việc đó đang được tái điều tra. Đêm đến nhóm chó điên tự ý hành động mà không có sự đồng ý của nam chính. Chỉ thấy Harry giả thục nữ dễ dàng lừa chủ quán rủ lòng thương rằng anh trai mình bị tai nạn đêm qua, thế là đã thành công mượn hộp đen của ô tô shipper sao chép rồi đem về trụ sở. Nam chính và tổ trưởng Park vừa hay cũng ở đó, thế là họ đã cùng điều tra tour đi tour lại. Chỉ phát hiện mỗi luật sư của Jin-su lui tới vào đêm đó quả nhiên chính ông ta là hung thủ. Hiện giờ Jun Ki đang hết mực khen ngợi ông. Lý do nam chính biết được chính là ông ta lợi dụng thân thế là luật sư dễ dàng tiếp cận nạn nhân mà không bị cảnh sát nghi ngờ. Minju biết tin cũng đưa ra tài liệu mật rằng giám đốc Hong Jo có khả năng liên quan tới vụ án. Nhưng cô đã gắn bó với anh 20 năm rồi khiến anh rất tin tưởng nên đã phớt lờ Minju. Sáng hôm sau cậu đã hành động tự ý bám theo sau Hong Jo. Còn nam chính cùng Harry thì bám theo luật sư, thế là họ đã gặp nhau tại nhà hàng. Tại đây luật sư cũng nói cho Hong Jo rằng cô Mi-jan thực sự còn sống nhưng giờ thì không còn nữa. Bên này sợ rằng Minju bị phát hiện, Harry đã dẫn cậu ra ngoài. Đây chưa phải là thời điểm thích hợp để cậu lộ mặt ra ngoài. Bởi lẽ tên luật sư xấu xa kia chính là tay hại người không thương tiếc. Đúng lúc này nam chính đã gọi điện cho Hong Jo lạnh lùng hỏi rằng cô còn giấu mình điều gì không. Lời nói của cô trở nên ngập ngừng khiến anh nảy sinh chút nghi ngờ trong lòng. Thế là nam chính đã tự vác mặt tới Tê Giang xin chủ tịch thực hiện lời hứa năm xưa, đó là giúp cậu quay về tập đoàn làm việc. Ngoài mặt ông có vẻ vui mừng nhưng trong lòng như toan tính điều gì đó. Cuối cùng ông vẫn chấp thuận đề nghị của anh. Mizu biết chuyện cũng tới văn phòng cho hỏi. Tại đây Harry cũng nói ra hết sự việc hôm sau nam chính đã trở thành tổ trưởng còn anh Park bị hạ xuống tổ phó. Kế hoạch bước đầu đã thành công. Minju cũng tới tìm nam chính. Tại đây anh cũng bảo rằng cậu nên yên lặng một thời gian, còn đâu để mình lo hết. Lúc này Jun Ki cũng tới trò chuyện, chủ tịch hai bên bắt đầu bàn về tai nạn chuyến bay 2 năm trước. Nhưng Hong Jo đã tới cắt ngang, cô cũng thắc mắc tại sao cho nam chính quay lại làm việc. Ông cũng giả vờ nói ra vài lý do cho qua chuyện rồi bảo con gái hãy chú tâm làm việc, đừng quan tâm quá nhiều. Cùng lúc đó Jun Ki cũng biết tin, nhớ lại cuộc điện thoại làm Hong Jo tươi cười, hắn đã trở nên ghen ăn tức ở. Bên này tại văn phòng giám đốc, nam chính cũng tìm tới Hong Jo nói rằng Jin-su đã qua đời nên mục tiêu của anh cũng hết, giờ quay lại vị trí cũ có gì không ổn sao. Đồng thời tại căn cứ chó điên, Minju đã đề xuất ý kiến hay. Đó là trong lúc nam chính trà trộn vào Tê Giang cả nhóm hãy giải tán. Tuy nhiên họ lại chuyển xuống phòng Minju ở ghé. Đầu bạc đã tự tiện ngồi lên con hươu vàng khiến cậu giật mình hét toáng lên bởi nó trị giá tận 1 tỷ. Sau đó cả nhóm đã tụ tập cùng điều tra về hãng hàng không Jihad. Bỗng nhiên đoạn băng từ hộp đen máy bay được nam chính gửi đến. Lạ thay trong đó không hề có giọng của cơ phó, điều đó đồng nghĩa với việc kẻ đứng đầu Jun Ki đã xóa nó đi nhằm che giấu tội lỗi của mình. Bên này nam chính vẫn tích cực điều tra, tổ phó Park cũng cung cấp vài tài liệu. Nhưng sau khi đem tới cho giáo sư, bạn của ông lại khẳng định rằng hồ sơ này chắc chắn được làm giả, sở dĩ đây là giấy 2010.
Còn hồ sơ bảo hiểm tai nạn chuyến bay là 2008. Nghe xong tổ phó Park cũng nói rằng tài liệu mật thường được đem tới phòng bảo quản, nhưng chỉ chủ tịch và giám đốc được ra vào tại đó. Cùng lúc đó nhóm chó điên đang hành động, họ điều tra sở thích của Junki. Sau đó biết được hắn là một kẻ cuồng ngắm tranh, ngày nào cũng ép trợ lý tìm tranh cho hắn xem. Anh cũng trở nên bực bội vì suốt ngày bị chửi như cờ hó lương, lại còn bèo bọt đến đĩa chân giò còn chẳng mua được. Ngay lúc anh định từ chức thì Minju đã giả vờ xuất hiện đưa đĩa chân giò qua cho cậu ăn, rồi hai bên bắt đầu trò chuyện gì đó. Mặc dù Harry gượng hỏi nhưng cậu chẳng nói ra thông tin nào. Sáng hôm sau hai người lại bắt đầu hành động, đầu tiên là gọi phóng viên Ben tới. Sau đó Minju đã lộ mặt chặn đường tên luật sư xấu xa, mạnh dạn tuyên bố rằng mình sẽ khiến cả thế giới biết chuyến bay 2 năm trước không phải do tai nạn mà là do sắp đặt của hãng Jihad. Có tin nóng đó, phóng viên đã nhanh chóng quay lại. Ngay sau đó luật sư cũng gọi Minju tới phòng riêng, tại đây cậu đắc ý giễu cợt ông rằng video vừa nãy đã được đăng lên rồi tiện tay gắn máy nghe lén dưới bàn. Bên này nam chính đang gắng điều tra một vụ lớn. Sở dĩ nếu đối phương lừa số tiền bảo hiểm lớn, họ sẽ có lý do lui tới phòng lưu trữ hồ sơ. Sau vụ đó, nam chính cũng tới gặp Minju khen ngợi cậu bởi hành động vừa rồi. Nếu để công chúng biết được đó không phải tai nạn phía cấp cao sẽ phải tái điều tra vụ án năm xưa. Tại đây họ đã nghe lỏm cuộc trò chuyện của Junki. Hắn đang quát mắng luật sư vì dám làm cho công chúng trỗi dậy, đồng thời cảnh cáo chỉ cần đợi đến tuần sau chủ tịch sẽ giao ra thứ gì đó quan trọng. Đến đây anh cũng giao cho cậu đống tài liệu, bảo rằng hồ sơ anh trai cậu đã bị làm giả, chẳng ai bị trầm cảm cả. Đó là do có người làm giả giấy tờ. Kế hoạch tiếp theo bắt đầu. Sáng hôm sau, đầu bạc đóng giả người giàu có tới mua tranh nhưng bị Harry từ chối. Cô đã tiếp cận Junki giới thiệu về những bức tranh đẹp đẽ rồi hẹn ngày giao tới nhà hắn. Bên này tại buổi họp tập đoàn Tây Giang, nam chính đã truy ra đám lừa đảo bảo hiểm, khiến chủ tịch vui mừng cho phép anh được tự do ra vào phòng lưu trữ hồ sơ. Cùng lúc đó Minju và Harry cũng bắt đầu hành động. Nhân lúc đối phương không có nhà, hai người đã tiến hành giao tranh tại nhà. Junki dường như nhận ra bất ổn, lập tức ra lệnh cho trợ lý quay về nhà, quả nhiên họ đã lục tung khắp nơi. Minju còn nhanh trí giấu điện thoại lao công đi để Junki không liên lạc cho bà được. Bằng nghiệp vụ lâu năm, Harry đã khó khăn tìm ra kết sắt. Cùng lúc đó Minju cũng thành công giải mã lấy được tài liệu quan trọng trong đó ra, nhưng chẳng có hồ sơ gốc của cơ phó. Đột nhiên Minju thò tay lên trên tìm ra bản hồ sơ đó. Tuy nhiên Junki cũng về kịp tới nhà, thế là cậu đã bảo rằng hãy để tài liệu lại vị trí cũ, nếu không tính mạng họ sẽ gặp nguy hiểm. Vậy là tóc vàng đã quay lại hết tài liệu rồi cả đám bắt đầu rời đi. Bên này nam chính cũng thành công vào kho lưu trữ. Ngay lúc định tìm tài liệu chuyến bay gặp nạn thì giám đốc Hong Jo bỗng xuất hiện. Tại đây anh cũng hỏi thật rằng hộp đen máy bay đang ở đâu. Vì đống hồ sơ của cơ phó đã được làm giả nên thông tin hộp đen cũng biến mất. Cùng lúc đó Junki trở về đã đem lòng nghi ngờ Harry, cơ mà sau khi kiểm tra tài liệu không mất mát gì, hắn đã buông lỏng cảnh giác thả cô rời đi. Vậy là bước tiếp theo lại thành công mỹ mãn. Tuy nhiên ở căn cứ lúc này trưởng ban Do lại lén lút tìm gì đó. Mặc dù đã bị bắt tại trận nhưng nam chính vẫn không nỡ xuống tay, bởi đây là chiến hữu gắn bó suốt 22 năm qua của mình. Tại đây trưởng ban Do cũng nói hết mình bị đám đòi nợ thuê uy hiếp, sở dĩ không có tiền cho con phẫu thuật nên mới phải làm con cờ cho chủ tịch. Nếu không thì con gái mắc bệnh nan y không có cách nào cứu giúp. Cơ mà anh ta vẫn còn lương tâm nên vẫn không báo cáo hành tung của nhóm chó điên. Anh liên tục xin lỗi. Nam chính thấy vậy anh cũng đau đớn nhắm mắt để trưởng ban rời đi. Đồng thời Minju cũng tới bệnh viện ở căn cứ. Harry cũng phát hiện đoạn video sao chép bản gốc hồ sơ cơ phó đã bị Minju đem đi. Hóa ra sợ trưởng ban gặp chuyện không thể nào đi tay trắng trở về mà không bị nghi ngờ được. Thế là cậu đã tìm tới trưởng ban Do đưa bản sao chép cho anh. Harry biết chuyện cũng nói cho nam chính. Ban đầu anh hơi hoảng hốt, nhưng sau khi cô thuyết phục anh đã bình tĩnh trở lại. Nhưng những lời anh nói ra cũng vô tình làm tổn thương Harry, thế là cô đã bỏ ra về. Đúng lúc này Minju cũng lẽo đẽo theo sau. Tại đây cậu đã nghe được câu chuyện về gia đình cô. Hóa ra Harry là trẻ mồ côi từ nhỏ, chẳng có ai để tin tưởng, mãi mới có nam chính thì anh lại làm tổn thương cô, thế là cô đã bật khóc nức nở đuổi Minju xuống xe rồi phóng đi. Bên này trưởng ban đã giao bản sao chép cho chủ tịch. Ông có vẻ rất hài lòng, có vẻ như lão sẽ tiến hành phẫu thuật cho con gái anh. Tên luật sư cũng kiểm nghiệm đoạn băng thành công. Vừa hay cảnh này đã bị nam chính nghi ngờ. Gặp mặt anh chủ tịch vẫn giả nai vui vẻ như thường ngày. Lạ thay, ngay lúc anh định rút đào đất thì chủ tịch lại trở nên hốt hoảng bảo đừng động vào đấy. Ra về nam chính đã lấy làm nghi vấn. Cùng lúc đó Minju đã tìm tới phóng viên bang hỏi về kế hoạch của hãng hàng không Jihad. Tại đây ông đã cẩn thận nói nhỏ thực ra đã có thông tin chủ tịch chết từ 2 năm trước. Sở dĩ bị sốc bởi vụ tai nạn máy bay khiến ông áp lực ra đi. Tuy nhiên người con trai là Junki vẫn chưa khai tử cho ông ấy. Ngược lại còn bảo bố mình còn sống và đang chữa trị đặc biệt. Có được thông tin đó, sáng hôm sau Minju lại tới làm trò. Ngay lúc chúng định ra tay, đột nhiên nam chính lao tới đấm tới tấp vào mặt cậu. Sau một hồi can ngăn, anh đã thành công lấy lòng Junki leo lên phòng gặp riêng hắn. Anh đã xin bản gốc hộp đen trong vụ rơi máy bay 2 năm trước. Nghe xong hắn có vẻ hơi ngơ ngác nhưng sau đó vẫn đồng ý cung cấp. Chỉ là cần chút thời gian nên mời nam chính về trước. Xong việc hai người đã hội họp dưới xe. Đồng thời Junki cũng gọi tới cho chủ tịch trách móc tại sao sai nhân viên qua lấy hộp đen.
Bởi lẽ chủ tịch mới là người đang giữ nó. Đoạn ghi âm này đã được ghi lại do nhóm chó điên đã cài thiết bị nghe lén trước đó. Hóa ra Jun Ki nắm giữ hồ sơ bản gốc của cơ phó, còn chủ tịch nắm giữ hộp đen vụ tai nạn. Hai bên trao đổi bằng chứng buộc tội cho nhau, nhằm tránh có bên phản bội. Nói đến đây, nam chính cũng lên tiếng, bảo rằng khả năng hộp đen nằm trong vườn hoa của chủ tịch. Thế là Đầu Bạc và Minju đã cải trang làm bác sĩ tới chăm sóc cây cỏ hoa lá của chủ tịch. Harry thì không cần cải trang vì trước đây cô từng làm việc ở đây, nên kiếm lý do tới trò chuyện với thư ký bên ngoài. Màn kết hợp của họ đã dễ dàng qua mặt trợ lý rồi lấy lý do đây là do virus gây ra nên đuổi khéo cô ra ngoài. Còn Harry phụ trách đứng ngoài canh gác. Đột nhiên trưởng ban do gọi điện cảnh báo rằng tất cả là cái bẫy do chủ tịch vẽ lên. Nam chính mau quay về công ty ngăn cản hành vi của nhóm lại. Hóa ra Jun Ki danh ma đã cho người dò xét thiết bị nghe lén từ trước, sau đó kết hợp với chủ tịch giả vờ gọi điện cho nhau, thậm chí còn cố nói to để nhóm nam chính tưởng cá mắc câu. Cùng lúc này trưởng ban do đã nhận lệnh đem người tới lục soát phòng chủ tịch. Không may Đầu Bạc kích hoạt chuông báo động, thế là nam chính đã xuất hiện đuổi họ mau chóng rời đi, còn mình chấp nhận ở lại làm con mồi. Tuy nhiên ba người vẫn bị bảo vệ cản đường, may thay tổ phó Park xuất hiện giải vây kịp thời cho họ chạy thoát. Về căn cứ họ đã suy sụp bởi kế hoạch đã bị thất bại, còn nam chính cũng bị bắt vào trại giam. Hong Do biết tin cũng tiến tới, bộ mặt thật cuối cùng đã lộ ra. Mặc dù cho anh được tại ngoại nhưng đã để lại cho anh nhiều nghi vấn. Vừa ra ngoài, nhóm chó điên đã tới đón sếp về. Ngay lúc này bỗng nhiên Minju bị tấn công, hung thủ chính là tên luật sư xấu xa đó. Về tới căn cứ mới biết anh đã bị gã đó tấn công đến mức tí thì đăng xuất luôn. Đây chỉ mới là cảnh cáo, nếu còn dám hành động thiếu suy nghĩ sẽ có người phải ra đi thực sự. Dưới sự điều trị của bác sĩ, cuối cùng Minju đã tỉnh lại. Khung cảnh xung quanh rất lạ lẫm. Hóa ra đây chính là nhà nam chính. Mở cửa ra thấy anh vẫn say giấc. Minju đích thân nấu ăn cho buổi sáng, thấy vậy nam chính đã quát mắng. Tại sao dám đi ra ngoài đi chợ trong tình cảnh đang gặp nguy hiểm như thế này? Nhưng anh chỉ cười cho qua chuyện rồi mời anh cùng ăn cơm. Món ăn thực sự rất ngon. Anh bỗng nhiên cảm thấy chút buồn vì đã qua 2 năm. Đây là lần đầu tiên anh ăn cơm cùng ai đó tại nhà. Cùng lúc đó viện trưởng công tố đang dùng bữa cùng chủ tịch. Hai người định phối hợp hạ gục hãng hàng không JH trước tống Jun Ki vào tù nhằm nắm quyền kiểm soát hai tập đoàn lớn. Bên này nam chính cũng bàn với Minju rằng khi cuộc phẫu thuật của con gái trưởng ban kết thúc, chúng ta sẽ quay lại hành động, nếu không cô bé sẽ gặp nguy hiểm. Sau đó cả nhóm đã tụ họp điều tra về các vụ quỵt bảo hiểm của tập đoàn Tê Giang. Trên chuyến bay gặp nạn kia rất nhiều nạn nhân không có gia đình, hoặc có nhưng đã bị chúng xử đẹp nhằm ẵm trọn hơn nghìn tỷ tiền bảo hiểm. Nếu tìm được gia đình những nạn nhân còn sống sót, họ sẽ tặng cho đám xấu xa kia một cú đau đớn. Nói là làm liền, họ đã chia nhau ra hành động. Rất nhiều nạn nhân là người già hoặc người bệnh. Bởi sự thiếu hiểu biết của họ nên họ không biết mình được nhận bảo hiểm. Trong vụ tai nạn rơi máy bay của người thân, bỗng nhiên Minju tiến vào phòng nam chính. Nhìn người thân gắn bó bên nhau suốt 10 năm đột nhiên biến mất. Những ký ức đó sẽ tàn phá anh đến mức nào cơ chứ, thế mà nam chính vẫn cố gắng sống tiếp để tìm lại công lý cho hàng trăm nạn nhân đã khuất. Nước mắt của Harry cũng bắt đầu tuôn rơi. Cùng lúc đó nam chính cũng tới tìm Hong Do, không ngờ người mà anh xem là gia đình lại quay đầu cắn anh một vố đau điếng. Nói xong nam chính lạnh lùng rời đi. Trưởng ban Do theo dõi phía sau cũng báo cáo hành tung cho chủ tịch. Tuy nhiên ít phút sau anh lại nhắn cho nam chính rằng lão đang theo dõi anh. Ít phút sau tổ phó Park cũng tới đưa cho anh sấp tài liệu rồi tâm sự mỏng về chuyện xưa. Ngày hôm sau cuộc phẫu thuật đã diễn ra thành công, con gái trưởng ban đã được cứu sống. Biết tin nam chính đã bảo rằng gia đình anh hãy lánh đi một thời gian, bây giờ cũng là lúc chó điên bắt đầu nổi dậy. Tuy nhiên Minju lại bí mật rời đi. Cậu tới gặp một trong số nạn nhân bị quỵt bảo hiểm tại đây, họ đã phát hiện ra bất thường. Ngày xảy ra tai nạn chỉ mỗi Minju là được nhận bảo hiểm tận 3 tỷ tư, còn 200 triệu của cô thì lại không có, chứng tỏ chúng có âm mưu lớn nào đó. Ngay sau đó Tóc Vàng đã đánh sập website của tập đoàn, điều đó khiến chủ tịch tức điên lên. Nhưng Hong Do lại đắc ý chỉ cần trả tiền cho dân họ sẽ yên lặng trở lại. Nhưng đâu biết số tiền đó chủ tịch đã rửa tiền từ lâu rồi. Ngay lúc này tên luật sư định trừ khử Minju thì đột nhiên nam chính xuất hiện, thế là hắn đành phải dừng lại rồi uất ức rời đi. Cùng lúc đó Minju đang làm một cuộc phỏng vấn trực tiếp công bố lên công chúng rằng tập đoàn Tê Giang đã quỵt tiền của gia đình nạn nhân. Nghe được thông tin đó bọn chúng đã điên hết cả lên. Tuy nhiên Jun Ki vẫn rất bình tĩnh chỉ ra các nhân vật trong nhóm chó điên. Đến bức ảnh cuối hắn đã dừng lại chỉ thẳng vào mặt Tóc Vàng, bảo rằng hắn chính là con trai của viện trưởng công tố, cũng là nguyên nhân gây sập web của tập đoàn. Vừa nói dứt câu, viện trưởng thực sự đã liên lạc cho cậu, bảo rằng hãy mau quay về, đừng làm chuyện thừa thãi nữa. Nghe xong Tóc Vàng liền rơi vào trầm tư, khuôn mặt nam chính cũng trở nên nghiêm trọng. Quả nhiên tại bữa liên hoan, nhân lúc mọi người quá chén, nam chính đã kéo Tóc Vàng ra ngoài, cậu cũng cảnh báo bố mình chuẩn bị hành động. Bên này Minju say khướt nên Harry đành phải đưa cậu về. Vô tình cả hai ngã lăn trên sàn, dường như sau bao gian khó họ đã nảy sinh tình cảm với nhau. Sáng hôm sau tỉnh dậy cứ tưởng rằng cô nằm bên cạnh mình, ai ngờ mở chăn ra khuôn mặt Đầu Bạc lại xuất hiện khiến cho cậu rất hốt hoảng. Khi đã ổn định tinh thần họ đã tụ họp cùng xem TV. Hong Do đang mở buổi họp báo xin lỗi về việc sơ suất thanh toán bảo hiểm. Cùng lúc đó Jun Ki đang cùng viện trưởng bàn gì đó, quả nhiên Tóc Vàng đã bị bắt lại.
Biết tin nam chính cũng thông báo cho cả nhóm, ai cũng bất ngờ bởi gia thế của cậu. Ngay lập tức công tố kéo đến thu hết tài liệu của họ rồi đưa hết đến đồn lấy lời khai. Sau mọi chuyện viện trưởng đã tới gặp Tóc Vàng. Vừa nhìn đã tát cậu tới tấp, xong việc còn chửi te tua rồi mới rời đi. Đám lâu la còn không quên lấy đi điện thoại của cậu. Lúc này tại viện công tố, nam chính một mình nhận mọi tội lỗi. Các thành viên khác cũng nhanh trí đẩy hết tội qua cho anh. Bởi nếu tất cả đều bị bắt sẽ không ai có thể giúp họ. Thấy khó xơi, viện trưởng đã ra lệnh cho tất cả ra ngoài một mình trò chuyện với nam chính. Tại đây ông đưa ra một lời đề nghị rằng Tê Giang và hãng hàng không JH đều làm ông phát chán rồi. Nhân cơ hội này hãy hợp tác cùng nhau đổ hai đế chế lớn rồi viện trưởng sẽ leo lên ứng cử tổng thống. Khi anh gật đầu đồng ý và đưa ra bản gốc hồ sơ bảo hiểm cơ phó, đồng thời nói chủ tịch đang giữ hộp đen. Trong chuyến bay gặp nạn 2 năm trước, ông đã thả anh ra ngoài. Ngay sau đó Junki đã hẹn gặp Harry, đe dọa nếu không dừng lại hắn sẽ tống cô và Minju vào tù. Với lý do đột nhập nhà mình trái phép, xong việc hắn lại tới gặp viện trưởng. Ông đã phản bội chủ tịch, đồng ý hợp tác với Junki lật đổ tập đoàn Tê Giang trước. Bên này Harry về tới căn cứ, cả nhóm bắt đầu rơi vào cãi vã. Sáng hôm sau, Tóc Vàng được gửi tới bệnh viện tâm thần. Lúc đi anh không quên để lại vị trí cho Đầu Bạc, nhận được biết điểm đến 3 người đã tự ý hành động. Cùng lúc đó nam chính đang gặp Hong Jo, tại đây anh đã thuyết phục cô nếu quay đầu là mờ, anh sẽ giúp cô hạ gục Junki trước hứa sẽ không đụng tới Tê Giang. Nghe có vẻ rất có lý nên Hong Jo dường như đã đồng ý. Lúc này Tóc Vàng vừa được gửi tới, thế là đã bị đám ma cũ bắt nạt. Hắn liên tục đánh cậu, thậm chí còn bảo rằng nơi này toàn con nhà giàu được gửi vào đây để trốn nghĩa vụ quân sự. Bên này Đầu Bạc giả làm bác sĩ thành công trà trộn vào bệnh viện. Ngoài kia Harry đã gọi cho tổ phó Park hãy mau chóng tới bắt mẻ cá lớn, bởi họ đã phát hiện ra nơi này làm ăn phi pháp che giấu cho con nhà giàu. Sau khi anh điều tra rõ ràng cũng phát hiện nơi này có vẻ bất thường, rằng độ tuổi của bệnh nhân đều vào khoảng như nhau. Thế là họ đã nhân danh tập đoàn Tê Giang điều tra dấu hiệu vi phạm trong bệnh viện. Nhưng chưa kịp đe dọa, chuông báo động đã vang lên. Hóa ra Tóc Vàng đã nổi điên vì không chịu được sự bắt nạt của đám ma cũ. Ngay lập tức Minju chạy đi dùng lửa làm chuông báo cháy vang lên. Đầu Bạc nhân cơ hội cũng ném đồ cho Tóc Vàng thay, rồi tất cả đều lẻn ra ngoài để lại tổ phó Park cùng cảnh sát làm việc. Ngay lúc chuẩn bị rời đi, tên ma cũ không chịu nổi nhục nên đã ra chửi rủa Tóc Vàng. Minju thấy vậy cũng tặng cho hắn một đấm, nhưng hay ra rẻ quá nên tay cậu cũng bị đau. Bên này Hong Jo đã trộm tài liệu của bố rồi tới đưa cho nam chính. Chủ tịch sau khi biết chuyện lập tức hốt hoảng quay về tìm kiếm. Quả nhiên ông đã phát tiết lên con gái, thậm chí còn bảo rằng cô đã bị nam chính lừa rồi. Cùng lúc đó anh đã tới gặp Junki, đưa ra lời thách thức với hắn bằng hộp đen chuyến bay tai nạn. Hắn bắt đầu nếm mùi run sợ. Bên này Tóc Vàng đã hù Minju một vố làm tim cậu như rớt ra ngoài. Tuy nhiên vừa bước được mấy bước có một tên lạ mặt tiến tới. Tóc Vàng nhận thấy nguy hiểm đã lao lên đỡ cho cậu một nhát. Si do tươi bắt đầu chảy ra, cậu đã ngã quỵ xuống. Minju bởi không cầm được cảm xúc chỉ biết gọi cho Harry nói không nên lời. Tay chân luống cuống, vừa khóc vừa kêu cứu xung quanh. Khi nhận được tin họ đã đưa cậu đi phẫu thuật, Minju đã rơi vào trầm tư. Trong nhà vệ sinh cậu chỉ biết đứng hình, kể cả nam chính gượng hỏi cậu cũng nhận hết lỗi về phần mình. Chỉ vì bản thân kéo theo nhóm chó điên vào cuộc nên giờ mọi người mới lần lượt gặp nguy hiểm, nước mắt cậu cứ tuôn rơi không ngừng. Thấy vậy nam chính cũng tiến tới an ủi rằng vợ con anh cũng là nạn nhân, nên chúng ta cần phải cùng nhau đem bọn xấu xa ra ngoài công lý. Cùng lúc này bác sĩ đã đuổi họ ra ngoài. Công tố viên cũng lũ lượt kéo tới, vậy là cả nhóm chỉ đành rời đi. Con Tóc Vàng được chuyển tới phòng VIP về trụ sở họ đã điều tra luật sư. Hóa ra từ nhỏ hắn được chủ tịch cấp tiền nuôi dưỡng để khi lớn lên làm trâu làm ngựa cho mình. Bên này Junki lại tìm tới chủ tịch chuyện luật sư của anh đâm người đã truyền tới tai chủ tịch. Mặc dù hắn là lính của ông nhưng trên giấy tờ hắn lại đang làm việc cho Junki, nên mọi việc làm của hắn đều do Junki chịu trách nhiệm. Thế là hắn đã tìm tới viện trưởng xin lỗi vì đã gây nguy hiểm cho con trai độc tôn của ông. Tuy nhiên ông rất nhanh nhạy bảo rằng Tóc Vàng bị đâm là do chủ tịch sai khiến luật sư. Hóa ra ông cũng đã biết trước, mặc dù không có mấy tình cảm, nhưng nếu đụng vào người có cùng huyết thống thì lão vẫn chiến tới cùng. Thậm chí ông còn biết cả chuyện cha Junki bị chủ tịch hãm hại. Cùng lúc đó Hong Jo tới xin lỗi chủ tịch bởi đã lấy thông tin đem cho nam chính. Ban đầu ông vẫn tức giận không nghe. Cơ mà sau đó cô lại nói tiếp Junki và viện trưởng đang bàn kế hoạch lật đổ tập đoàn Tê Giang chúng ta. Việc tiếp theo hãy để mình giải quyết, chỉ cần cho cô quyền điều khiển đối với tên luật sư xấu xa. Quả nhiên sau đó hắn đã từ chức rồi về với tập đoàn. Junki thấy vậy rất tức giận nhưng cũng chẳng thể làm gì khác. Bên này căn cứ đã biết tin thì đột nhiên chuông báo động reo lên. Tưởng rằng bọn xấu xa tới làm loạn, mọi người đã bày ra tư thế chiến đấu. May thay đó là y tá Seo Iako tới để cùng họ bàn kế hoạch. Sau đó Đầu Bạc đã giao cho y tá vỏ cơm nắm, đây là trò đùa thường xuyên của anh, nên cậu nhìn vào sẽ biết. Ít phút sau cô đã đem theo nó vào phòng bệnh. Dưới danh nghĩa y tá ung dung đi vào, gắn thiết bị nghe lén rồi rời đi mà không bị ai phát hiện. Cùng lúc này đoạn ghi âm đầu tiên được gửi tới viện trưởng đang trò chuyện cùng nghị sĩ. Hóa ra lão đang muốn leo lên tổng thống. Để làm được điều đó lão sẽ tái điều tra vụ tai nạn chuyến bay. Nhờ đó lấy lòng tin người dân. Vừa nhắc xong thì Tào Tháo gọi ngay. Viện trưởng mời nam chính cùng ăn tối, mục đích là giao ra hộp đen chuyến bay gặp nạn. Nhận được ông rất vui mừng, sau đó tìm tới gặp Junki.
Trong phòng bệnh của Tóc Vàng, ông đã đem hộp đen ra đe dọa hủy diệt hãng hàng không Jihad. Nhưng hắn cũng rất điềm tĩnh, thay vì sợ hãi hắn lại hóa thành tên điên. Rồi đem một bản tin nhắn của viện trưởng thông tin, trong đó là do ông soạn gửi cho Bộ Giao thông và Địa chính, rằng cấp phép cho chuyến bay 2 năm trước cất cánh. Nói xong Jun Ki đã dí sát bút vào cổ mình, bảo ông cứ thử làm điều đó đi, cả hai sẽ cùng lên thiên đàng. Nhóm chó điên nghe lén được may hộp đen nam chính đưa chỉ là bản sao chứ không phải bản gốc. Anh đã lường được trường hợp này nên đã chuẩn bị từ trước. Kế tiếp họ định chọc điên tên luật sư, dụ hắn bem Minju rồi báo cảnh sát tống cổ vào tù. Quả nhiên cậu dễ dàng biến hắn thành ổ kiến lửa. Lúc về, luật sư đã bám theo đằng sau, còn có Harry theo dõi. Trên đường, Minju nhanh trí lái vào góc khuất, đầu bạc cũng được cử đi tiếp viện. Nhưng Harry đuổi theo một đoạn thì bỗng nhiên không thấy Minju, ngược lại tên luật sư đã đứng chờ cô. Hóa ra hắn đã ngửi thấy mùi bị lừa nên đã quay lại trừ khử Harry trước. Lúc biết được nguy hiểm thì Minju mới biết chính bản thân đã bị dắt mũi. Thế là hắn điên cuồng đuổi theo Harry, cô không may chạy vào con hẻm cụt. Không còn cách nào khác, cô đã quay lại đối chiến tay không. Tuy nhiên Minju đã lao tới thu hút sự chú ý của hắn, rồi camera trên kính đem ra quay lại cảnh này. Thấy vậy hắn cũng nhẹ dạ buông lỏng, đầu bạc cũng chạy tới báo cảnh sát có kẻ định làm chuyện phạm pháp. Bên này Tóc Vàng tỉnh dậy thấy ký hiệu do đầu bạc để lại, cậu đã hiểu ra ý định của mọi người. Cùng lúc đó Minju đã mở buổi họp báo định công bố hộp đen ra trước công chúng. Nhưng lúc này đột nhiên y tá Seo Ia thấy bất thường, Hong Jo đích thân tới gặp viện trưởng. Trong phòng bệnh họ đã khui bày tất cả, hóa ra tất cả là kế hoạch của chúng. Từ việc luật sư bị bắt đến việc điều tra thân thế của Minju, cậu từng có tiền án tại Đức. Còn hộp đen cũng bị sao chép, mà nơi làm ra điều đó chính là văn phòng chó điên, nên đây được xem là chứng cứ bất hợp pháp. Do tội phạm Minju làm giả, may thay Tóc Vàng nghe được lập tức nhắn tin cho nam chính. Cơ mà hành động liều lĩnh đó cũng bị viện trưởng bắt tại trận. Nhận được tin nhắn, khuôn mặt nam chính trở nên nghiêm trọng. Ngay lập tức anh lao lên bục nắm lấy cổ Minju, chửi rủa có ý làm gián đoạn họp báo. Đợi công chúng đưa tin rồi cả đám nhóm phải lên đồn cảnh sát. Sở dĩ hành vi của họ được xem là vu khống và bôi nhọ danh dự, nên nam chính và Minju sẽ phải ngồi tù 5 năm. Thậm chí cảnh sát không hiểu chuyện còn đưa thêm tội sao chép hộp đen mà chẳng kiểm tra trong đó có gì. Tên luật sư ngồi bên cạnh cũng đắc ý cười đều. Thấy vậy Minju đã làm liều tự mình nhận thay tội nam chính, rồi chấp nhận bị tạm giam, chuẩn bị trục xuất về Đức. Đột nhiên Jun Ki từ đâu đến, hắn ung dung bước vào sở cảnh sát rồi bảo lãnh cho hai người ra ngoài. Thậm chí còn bảo hộp đen ở đây là do mình nhờ họ sao chép. Chủ nhân đồ vật đã nói vậy thì đương nhiên cảnh sát phải gật đầu đồng ý, cứ thế cả nhóm được thả ra ngoài. Được thả ra nhưng chẳng ai vui nổi, mọi người liên tục xin lỗi lẫn nhau. Cùng lúc đó TV cũng thông báo hành vi quá khích của nhóm chó điên. Mấy tên bàn kế ngứa mồm cũng buông lời mỉa mai. Nhưng khi nghe đầu bạc e hèm chẳng đứa nào dám ho he gì nữa. Minju thấy áy náy nên đã chọn về nhà giải sầu. Bên này Jun Ki đã tỏ tình với Hong Jo nhưng trông hắn rất điên rồ. Vì tình yêu mù quáng hắn chấp nhận cho bố cô một cơ hội. Ngay lập tức cô quay về phòng chủ tịch chất vấn tại sao ông hãm hại cha Jun Ki. Nghe vậy chủ tịch cũng tức giận giải thích rằng 2 năm trước cha Jun Ki rất ngạo mạn. Hắn liên tục đá vào cái cây mà vợ ông để lại trước khi qua đời. Nên chủ tịch đã xịt thuốc diệt sâu thẳng mặt khiến hắn tái phát bệnh nan y rồi ngã quỵ xuống ra đi. Nghe tới đây Hong Jo bắt đầu quay lưng, gọi điện cho viện trưởng công tố cho người tới lục soát giấy tờ. Nhận thấy sắp bị phát hiện, Jun Ki đã lệnh cho đàn em chặn cửa. Còn mình thì thủ tiêu chứng cứ, biết kẻ đứng sau là Hong Jo. Jun Ki đã tìm tới tập đoàn Tê Giang, ra sức đe dọa cô nhưng cô cũng không phải dạng vừa. Sau đó từ chối lời tỏ tình rồi buông lời chửi rủa cha con hắn. Nghe xong khuôn mặt trở nên biến sắc rồi hắn phải rời đi trong uất tức. Tin tức vụ kiểm tra đột ngột văn phòng Jun Ki cũng đã tới tay nhóm chó điên. Nam chính chợt nhận ra điều gì đó, lập tức quyết định giải tán nhóm. Thậm chí trong buổi ăn cuối cùng họ còn phát tiết lên nhau, đến cả chủ quán cũng phải nhìn trong bất lực. Nam chính quá tức giận cũng chửi vài câu rồi đuổi tất cả cút hết. Mấy tên râu ria thấy thế cũng quay lại, sau đó đưa cho tên luật sư xấu xa, rồi cuối cùng là báo cho Hong Jo biết. Thấy vậy cô rất ngạc nhiên, sở dĩ nhóm chó điên đã hoạt động 10 năm rồi. Không dễ gì họ bỏ cuộc vậy được, thế là Hong Jo đã cho điều tra. Quả nhiên nam chính thì suốt ngày câu cá, Minju thì rượu chè gái gú. Harry cũng quay lại nghề cũ, vừa sửa xe vừa thu hút đàn ông, đầu bạc cũng làm y tá trong bệnh viện. Đêm đó luật sư tìm tới trợ lý Jun Ki định tra hỏi tung tích hắn. Thì đột nhiên Jun Ki từ đâu tới ra sức đe dọa khiến hắn rời đi. Cùng lúc đó nam chính câu cá nhưng lại liên tục xem đồng hồ. Hóa ra giải tán nhóm chó điên chỉ là kế hoạch của họ, mục đích thực sự là hành động âm thầm. Bệnh viện mà đầu bạc đang hoạt động chính là nơi Tóc Vàng được chữa trị. Người mà Harry gợi đòn cũng là câu chức bộ địa chính, còn của Minju là câu chức bộ giao thông. Lý do họ tiếp cận hai người này bởi lẽ họ từng âm thầm phê duyệt chuyến bay tai nạn cất cánh. Không chỉ trong nhóm, đến cả giáo sư cũng giúp đỡ họ trong từng lon cà phê đều là thông tin quan trọng. Thời điểm đẹp đã tới, nam chính đi theo đàn em năm xưa tìm tới gặp những kế toán cũ của Tê Giang. Hóa ra số tiền bảo hiểm khổng lồ từ các nạn nhân chuyến bay 2 năm trước đang được rửa tiền thông qua họ. Cùng lúc đó Tóc Vàng giả vờ đau bụng lén vào nhà vệ sinh rồi mặc đồ do đầu bạc chuẩn bị sẵn. Tuy nhiên đám vệ sĩ đã phát hiện, thế là anh không giấu bài nữa. Chỉ một tiếng hét, cả đám đàn em tai to mặt lớn đã đứng dậy ra uy.
Ngày hôm sau nam chính tới gặp viện trưởng, anh đưa ra bằng chứng rửa tiền mà bản thân tích cực điều tra. Có nó ông có thể dễ dàng lật đổ tập đoàn Tê Giang, đổi lại ông phải thả Tóc Vàng ra. Điều kiện được chấp nhận, Tóc Vàng đã được thả đi, còn viện trưởng cũng đắc ý, đem hàng loạt công tố tới gông cổ chủ tịch về trại giam. Vẫn chưa hết, đêm đó Minju và Harry còn bám theo Hong Jo. Quả nhiên là tới gặp hai công chức đó, sở dĩ họ là người cấp phép chuyến bay. Theo lời của viện trưởng nên đây là con bài cuối cùng của Hong Jo. Nếu thỏa thuận thành công, cô có thể đánh bại được viện trưởng. Ít phút sau Hong Jo đã ra ngoài, có vẻ như hai người đang cầm gì đó với vẻ mặt chẳng mấy thoải mái lắm. Qua điều tra chuyên sâu, nhóm chó điên phát hiện ra kẻ chống lưng của hai công chức chính là bạn thân của bố mình. Hóa ra chính viện trưởng cũng là một trong số tội đồ làm chuyến bay 2 năm trước gặp nạn. Thấy thế, Tóc Vàng vội đứng dậy thay mặt bố mình cúi đầu thành khẩn khóc lóc xin lỗi. Nhưng Minju không chịu được, sở dĩ quãng thời gian qua họ đã gắn bó với nhau như anh em ruột nên giờ không còn lý do gì phải xin lỗi nữa. Họ sẽ cùng đứng lên lật đổ tội ác xấu xa của bọn độc tài. Cùng lúc này công tố đang thẩm vấn chủ tịch cơ mà họ chẳng hé môi nửa lời. Xong việc, ông đã được đặc cách vì giả bệnh nên được đem tới phòng đặc biệt. Tại đây ông đã động viên con gái rằng Hong Jo nên lánh mặt đi bởi lẽ Junki sắp tới rồi. Vừa gặp mặt nhau, ông đã đi thẳng vào vấn đề tiền ông rửa đang vào tài khoản của Jihad, tức người thụ hưởng là Junki. Nếu cảnh sát biết chuyện này thì cả hai đều sẽ lên bàn thờ cùng nhau. Tuy nhiên ông đã sai lầm vì lúc tiền được rửa bố hắn mới là người quản lý. Giờ hắn lên ngôi chủ tịch, những lỗi trước đó đều đổ cho cha. Thấy vậy ông vẫn điềm tĩnh lôi chuyện cha già quá cố ra khịa. Mặc dù trông có vẻ vô cảm nhưng Junki cũng rất thương cha mình. Trong cơn tức giận hắn đã đập vỡ ly trà rồi về nhà lật tung mọi thứ. Cùng lúc đó nhóm chó điên cũng hành động, Harry và Minju phụ trách câu giờ hai công chức. Còn nam chính tự thân mạnh dạn tới hang cọp tra hỏi Hong Jo vài chuyện, thậm chí còn đưa ra bản ghi âm trong phòng bệnh của Tóc Vàng giữa cô và viện trưởng. Đây có thể coi là bằng chứng hợp pháp nhằm buộc tội Hong Jo. Nhưng cô vẫn rất tự tin vì lời tuyên bố nhỏ nhoi của anh chẳng ai thèm tin cả. Đến lúc này nam chính tung ra át chủ bài, đó là con trai viện trưởng. Cậu ta đang ở viện công tố liên tục đe dọa cha mình. Nếu không giúp truy bắt Hong Jo sẽ công bố đoạn ghi âm này ra công chúng. Nghe xong khuôn mặt ông trở nên tức giận nhưng cũng đành để cậu rời đi. Lúc này Minju vẫn đang cầm chân công chức, Harry cũng tích cực nghe lén địa điểm. Có được thông tin chính xác, nhóm chó điên lên đường hành động. Đầu bạc vừa làm lao công chụp lén lịch đặt bàn trong khách sạn rồi leo lên phòng Hong Jo đặt. Dễ dàng cài thiết bị nghe lén lên điều hòa, sau đó thành công rời đi. Trước khi tên luật sư đến nhưng không may lão đã phát hiện ra nó. Biết thế Hong Jo đã lệnh cho hắn quay xe đổi địa điểm qua văn phòng tập đoàn. Tuy nhiên tất cả đã nằm trong dự liệu, hóa ra trong lúc nam chính tới nơi, anh đã lén đặt thiết bị nghe lén được cài cẩn thận trên đồng hồ xuống ghế sofa trong văn phòng. Quả nhiên Hong Jo ngỏ lời hợp tác cơ mà hai công chức lại từ chối bởi sợ. Tình thế này cô đã lường trước, thế là Hong Jo đem ra bằng chứng do chính tay họ viết rồi đọc dõng dạc từng chữ trong đó. Chuyến bay gặp nạn năm xưa thực sự là do cố ý nhằm chiếm đoạt tiền bảo hiểm. Nam chính nghe xong liền trở nên thất vọng, sở dĩ anh từng xem Hong Jo là gia đình. Nhưng hóa ra cô chính là kẻ chủ mưu, cũng vì chúng mà anh trai Minju qua đời, cậu cũng rất buồn. Nhưng rồi họ nhanh chóng vực dậy. Tóc Vàng lúc này cũng fake ID thành công, gửi đoạn ghi âm vừa ghi được ra công chúng, ngay lập tức các mặt báo đều đưa tin. Biết được tin này Hong Jo trở nên yếu đuối khóc lóc. Trong tù chủ tịch cũng nhận được không lâu sau Junki tìm tới. Hắn mạnh dạn khuyên rằng chủ tịch hãy tự thú nhận tội, chừa đường sống cho con gái hắn sẽ cùng cô vượt qua sóng gió lần này. Bởi thương con gái ông đã chấp nhận gánh hết tội lỗi. Trước khi làm điều đó ông đã mạnh miệng lệnh cho luật sư mau chóng ra tay với Minju đi. Cùng lúc đó Junki mở họp báo ông bố chủ tịch và cha mình là hung thủ. Rồi nhân danh hãng hàng không Jihad tái điều tra vụ án chuyến bay năm xưa để đưa tội phạm còn sót lại ra công lý. Khi thông tin được lan truyền rộng rãi, người dân lần lượt kéo tới Tê Giang năn nỉ Giang Ho trả lại người thân, nhưng cô đã vứt bỏ. Rồi dưới sự hộ tống của vệ sĩ rời đi. Cùng lúc đó viện trưởng tới gặp Junki, họ lại bắt tay tiêu hủy chứng cứ. Nếu đoạn ghi âm ở phòng bệnh Tóc Vàng lộ ra, cả hai sẽ đi đời nhà ma luôn. Bên này phóng viên lũ lượt kéo đến mục đích phỏng vấn Minju, người thân duy nhất của cơ phó chuyến bay. Tuy nhiên Junki lại tự mò mặt tới lấy danh nghĩa chủ tịch mới nhậm chức tới chia sẻ nỗi buồn của nạn nhân. Nhưng khi lên tới nơi hắn lại thốt ra mấy lời bỉ ổi, thậm chí còn chuẩn bị máy quay để lưu lại khoảnh khắc mà nhóm nam chính hành hung mình. Quả nhiên anh đã đấm cho hắn một cú. Vậy là Junki đem vết máu đó xuống than trách với phóng viên rằng gia chủ không kiềm lòng được mà ra tay với bản thân. Thấy Minju buồn, Harry ân cần lại an ủi thuyết phục cậu hãy mạnh mẽ lên. Lâu rồi mới cảm nhận được sự quan tâm, cậu đã ôm chầm lấy cô. Ít lâu sau tổ phó Park tới đưa ra bản sao hợp đồng mua máy bay cũ mà Hong Jo ký với Junki. Có nó sẽ chứng minh được máy bay 2 năm trước không đủ tiêu chuẩn cất cánh. Cơ mà khi ra về anh đã phát hiện dưới góc nhà tên luật sư xấu xa đang núp một góc. Cùng lúc đó đầu bạc đã tới thăm y tá Celia, hóa ra vì lén đặt máy ghi âm trong phòng bệnh Tóc Vàng nên cô đã bị Junki ép vào trại giam. Ở đây cô từ chối đề nghị thoát ra ngoài, chỉ khi nào mọi người bắt được lũ tội phạm rồi hãy quay lại tìm cô. Nghe vậy anh cũng yên tâm rời đi. Vì sợ cô lạnh nên cũng để lại đồ sưởi ấm, dường như Celia đã thích đầu bạc mất rồi. Bên này Hong Jo vẫn đang thất thần, tại đó luật sư cũng truyền tin rằng cô sẽ đảm nhận vị trí chủ tịch mới.
Sau đó nói ra kế hoạch của bản thân, đó là chuẩn bị ra tay với Minju. Rồi tự thú Junki là kẻ xúi dục, như vậy Hongjo sẽ vững vàng thống lĩnh hai tập đoàn to lớn. Nghe xong cô cũng cho luật sư rời đi rồi gọi Junki tới trò chuyện. Tại đây Hongjo đứng ngay trên vị trí cha hắn ngã xuống làm hắn có chút bực bội. Tuy nhiên rất nhanh Junki lấy lại bình tĩnh, ra sức đe dọa cô giao ra bằng chứng. Trong đó có hợp đồng mua máy bay cũ, còn lại cứ để hắn lo liệu. Quả nhiên trong ngày hôm sau hắn đã thú nhận toàn bộ tội lỗi, đưa hết bằng chứng lên truyền thông rồi đổ hết tội lỗi cho chủ tịch và cha mình. Nhóm chó điên nghe được cũng bắt đầu tụ họp. Minju đã nảy ra ý tưởng táo bạo, đó là giả vờ công khai Junki là người tốt, rồi lợi dụng buổi họp báo của hắn để đánh một cú trời giáng. Bởi lẽ họ đang nắm trong tay bản hợp đồng mua máy bay mà có chữ ký của cả Hongjo và Junki. Nói là làm ngay ngày hôm sau, Minju đã mời phóng viên bang về phỏng vấn livestream, trực tiếp khuyên người dân bầu anh ấy làm trưởng ban tái điều tra vụ tai nạn chuyến bay. Cùng lúc này Junki cũng mò mặt tới xem hắn còn lệnh cho trợ lý rà soát nhóm chó điên kỹ càng. Nhưng trong lúc đó ai cũng gượng hỏi hợp đồng mua máy bay ở đâu. Cơ mà cậu sợ nên không dám trả lời, tất cả đã lọt vào tai của Junki. Hóa ra hắn đã lắp máy nghe lén lên cà vạt của trợ lý, buổi phỏng vấn thành công hơn mong đợi. Nam chính đã yêu cầu thả y tá Seo Ia, hắn cũng hoan hỉ chấp nhận. Đột nhiên bóng điện khắp nơi tắt đi, nam chính cũng tiện tay lấy luôn cặp Junki. Tuy nhiên bản hợp đồng mua máy bay đã nằm trên tay hắn rồi. Không nói nhiều, Junki đã lấy máy lửa đốt luôn nó trước mặt tất cả. Trên đường về hắn liên tục khen ngợi trợ lý bởi cậu rất trung thành, không khai bất cứ gì cho nhóm chó điên, nhưng ánh mắt cậu như ẩn giấu điều gì đó. Hóa ra đêm trước trợ lý đã gọi cho Minju rồi lần theo địa chỉ, đem hợp đồng gốc tới cho nhóm chó điên. Cậu cũng cay cú Junki từ lâu, nên nhân thời cơ này giúp họ đưa tội ác của sếp mình ra công lý. Kể cả việc giả đò hốt hoảng khi thấy hắn đốt bản hợp đồng cũng nằm trong kế hoạch của họ, vì đó chỉ là bản sao mà thôi. Cùng lúc đó tên luật sư đã lẻn vào phòng Minju, âm thầm trốn vào một góc chờ đợi thời cơ hành động. Nam chính đọc vị được tên này nên chủ động bước xuống dưới. Anh giờ làm gì còn gì để mà mất nữa, đụng là chạm, va là đập. Cậu được ước thấy hai người sau đó nhanh chóng lao vào giao chiến. Nam chính đen hơn vì vừa vào trận đã bị đối phương doẹt cho một cái. Tuy nhiên đấy cũng chỉ là mũi đốt inox mà thôi, anh nhanh chóng áp giải anh ta vào tường. Hai con người cao to ấy vật nhau không ngừng nghỉ. Hết cách, luật sư chỉ đành tung át chủ bài, chiếc khăn bất ngờ quấn vào cổ anh rồi đè xuống khống chế. Nhưng chẳng được bao lâu anh lại chiếm được thế chủ động. Đồng đội của anh sau khi biết được đội trưởng đang gặp nguy hiểm thì cũng đã gấp rút trở về. Nhưng nam chính đã bị mắc kẹt trong phòng rồi chẳng thể nào thoát ra được. Nam chính lúc này đã điên tiết lắm rồi, không có người chắc anh băm thằng cha này luôn quá. Mấy lần đồng đội của anh lâm vào cơn nguy kịch cũng do cái thằng này gây ra. Nam chính đang chuẩn bị ra tay, may mà tóc vàng đẩy cửa xông vào, được không thì có biến liền. Anh bảo với Harry gọi cho mình chiếc xe cấp cứu cho thằng này. Lúc này mặt anh cắt không còn một giọt máu, đờ đẫn bước ra ngoài. Sau đó anh tìm tới chủ tịch giao ra bằng chứng quan trọng mà mình đã tìm thấy. Tất cả những manh mối đó đều gây bất lợi cho chủ tịch. Chỉ đến khi anh nhắc tới cái tên Hongjo, ông ta mới thay đổi sắc mặt. Nam chính còn định dùng bằng chứng tống Junki vào tù kèm theo con gái của ông. Ông đúng là kẻ ác ôn, dù biết chuyến bay gặp nạn thế mà vẫn còn dụ vợ con mình lên nó. Con gái của chủ tịch rất nhanh đã nhận được lời cảnh báo của cha mình. Cô nhanh như bão gió tới tìm Junki nói chuyện. Bản hợp đồng mua máy bay giả cũng đã được giao ra, mà giấy tờ giả này chính là của nam chính là chứ ai. Tổ phó Park sẽ chỉ đạo nhiệm vụ này, anh cũng đã có mặt ở hiện trường. Nam chính vẫn chưa bỏ cuộc, anh tìm tới chỗ công tố viên đội 2. Anh làm như thế là muốn hắn quay xe và về đội của mình. Có hợp tác hay không cũng do anh quyết định thôi, mình dù sao cũng đang giữ bằng chứng quan trọng. Junki ở bên này nhìn tập hồ sơ cũng nhận ra có điều gì đó bất ổn. Hắn gặp mặt Hongjo và phán đoán về nước đi sắp tới của đội chó điên. Thợ sửa chữa máy bay và nhân viên kế toán cũng sẽ được lấy lời khai, bởi vì họ là những người kiểm duyệt và mua chiếc máy bay cũ vào 2 năm trước. Chị này cũng dễ dụ quá đi, anh đây nói vài câu thôi mà chị cũng đã lòi cái đuôi ra. Đã thế còn đồng ý tham dự họp báo nữa chứ. Hơn ai hết cô cũng cảm thấy rất tội lỗi về những gì mà mình đã làm. Cô cũng chính là hung thủ khiến bao nhiêu nạn nhân xấu số qua đời. Cô đồng ý với yêu cầu của đối phương mà không cần nghĩ quá nhiều. Ông lão làm công tác bảo dưỡng cũng đã được tìm thấy. Ban đầu ông ấy còn chưa hiểu chuyện gì xảy ra, nhưng nam chính nói một hồi ông cũng đồng ý sẽ giúp. Một chiếc máy ảnh lấp sau ô tô cũng đã chụp được hết những cảnh này. Thoáng chốc ngày họp báo cũng đã được diễn ra, nó thu hút đông đảo tai mắt khắp nơi. Minju cũng được làm khách mời quan trọng nhất. Trên bục Junki bắt đầu liên thuyên sẽ quyết tâm tìm ra những tội phạm khác còn ẩn náu. Anh ta còn ngang nhiên mời nhân chứng là cô kế toán năm nào và chú bảo dưỡng xe. Junki giả nhân giả nghĩa nhận hết mọi tội lỗi về phía của mình. Anh đã rất cố gắng rồi, nhưng dù sao đây cũng là lỗi của ông già nhà anh. Đã thế lại còn trách sang cả nhân chứng, dù đã biết nguy hiểm rồi sao không nói ra mà cứ im lặng thế. Để chịu trách nhiệm thì cả hai sẽ phải vào tù ăn cơm nhà nước. Minju đã đến lượt anh đứng lên chuẩn bị phát biểu. Cùng lúc đó người của công tố lũ lượt kéo tới, viện trưởng đã phản bội nam chính. Chúng muốn bắt anh bởi tội nghe lén trái phép, nhưng mục đích thực sự chính là phi tang mọi chứng cứ liên quan tới viện trưởng. Bên này trợ lý của Junki cũng phối hợp phản công tên khốn nạn đó. Bản hợp đồng gốc có chữ ký của hắn và Hongjo cũng đã được chiếu trên màn hình lớn.
Hắn nhìn trợ lý của mình bằng ánh mắt sắc lẹm, nhưng lúc này mọi chuyện đã quá muộn rồi. Tiếp viên trưởng hãng hàng không cũng đã có mặt để làm chứng. Cái lần hắn lấy lý do đặc biệt để rời khỏi chuyến bay cũng đã được phanh phui. Tiếp viên trưởng khẳng định lại lần nữa hắn đã ký hợp đồng trên máy bay rồi. Nam chính đang ở văn phòng cũng đã bị phía công tố tới bắt về trại giam. Nhưng nó không thể thay đổi được tình hình hiện giờ. Kể cả bản ghi âm giữa Hong Jo và Jun Ki cũng được công chiếu. Jun Ki và Hong Jo nhìn nhau bằng ánh mắt bất lực, chúng không thể nói thêm được lời nào nữa rồi. Cuối cùng thì người xấu đã phải trả giá cho lỗi lầm của mình, chúng bị tống vào tù. Ngoài ra nam chính cũng nhận tội về việc nghe lén thông tin của cán bộ rồi vào tù. Nhưng dù sao đây cũng là lỗi chấp nhận được nên 1 năm sau anh đã được thả luôn. Nhóm chó điên vắng sự hướng dẫn của nam chính vẫn bảo ban nhau hoạt động bình thường. Đã thế biệt đội chó điên còn hùng mạnh hơn trước nữa cơ. Minju đã phải lòng cô nàng nóng bỏng Harry. Nhưng cái cô này cứ ăn mặc hở hang khiến anh không ngồi yên được. Anh cởi áo khoác của mình ra che chân dài của Harry lại. Cả nhóm ngao ngán cả ngày phải ăn cơm chó no quá trời no. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.